the Vietnamese from Saigon yesterday? Về Sài Gòn đường còn xa xa tít mờ xa, biết không? Người chạy đều đoàn xe lăn trong nắng chan hòa, đoàn nghệ sĩ reo tiếng thơ cùng lời ca dâng ý thơ về nơi đây ngây ngất say như một giấc mơ. Về Sài Gòn ngựa phi mau mau hí rền vang. Đấy, không biết gì hết hả? Không hiểu. Now is Hanoi. Yeah. You know Hanoi? You know Saigon? Saigon, capital of the south before. Hanoi, capital of the north. And now only one, Hanoi, yeah? I need practice. I didn't have time. I try, huh? You try first and I remember. No. It's like this. Buồn nhìn về xa xôi, Hà Nội ơi đã xa cách rồi. Biết không? Không biết. What kind of Vietnamese are you? Saigon don't know. Hanoi also don't know. Buồn nhìn về xa xôi, Hà Nội ơi đã xa cách rồi, mịt mùng ngàn trùng khơi, thành phố cũ lăng sau núi đồi. Đâu Thăng Long năm xưa, thành phố cũ rêu xanh mờ, còn tìm đâu nên thơ, thành phố cũ lăng trong sương mờ. Ôi ta xa kinh đô vì nghiệp nước phải giang hồ, dù xa xôi năm tháng, Hà Nội ơi vẫn nhớ muôn đời. Không biết gì hết. Don't know anything, right? I forget. Sorry. I forget. A long time. I played this when I was 15.
Yeah. 15, 14, 15. Long time already. I forgot. Yeah. We all forget things. This is a good thing. We forget many things. So we don't feel too sad. If something bad happened to us, we also forget. But also forget good things too, like like my songs. Yeah. Thank you. Just for fun. Please don't clap. I feel very, very embarrassed. I'm already trying, okay? Don't laugh, huh? Don't laugh, but also don't clap because I'm very embarrassed. It's fun. Yeah, it's fun. Not perfect, but it's fun. You like it. It's important.